d'assez grande amplitude arythmique. Đấy là muốn giật những vận động tự phát này, đột ngột này, nhanh này, không đều này, biên độ lớn và không thành nhịp. Qui surviennent sur un fond d'hypotonie. Và một điều rất là quan trọng, tức là cái muốn giật này nó sẽ xuất hiện trên một cái nền là giảm trên lực cơ. C'est des mouvements qui sont dépourvus de finalité. Donc le patient il a un mouvement mais qui ne semble pas avoir de finalité. Là những cái bệnh nhân là những cái cử động mà nó không có mục đích. Mais quelquefois, ils peuvent essayer de masquer ces mouvements en transformant le mouvement. Par exemple, j'ai un mouvement choréique qui me lève le bras, et ben je vais passer la main dans les cheveux pour masquer le mouvement. Nhưng mà trong cuộc sống xã hội ấy, thì khi mà bệnh nhân bị như này thì có thể là rất là ảnh hưởng đến cuộc sống xã hội của bệnh nhân. Bệnh nhân có thể có bị một cái muốn giật không có mục đích gì cả, nhưng mà bệnh nhân để che đậy cái triệu chứng của mình thì sẽ làm một cái động tác gì đấy, cho nên nhìn xa thì tưởng là đấy là động tác chủ động, nhưng mà thực ra là bệnh nhân che đậy cái triệu chứng đấy. Alors on associe à la chorée le banisme qui est finalement une forme extrême de chorée avec des mouvements qui sont extrêmement brusques, de très grande amplitude et qui prédominent à la racine des membres. Donc des mouvements comme ça de très grande amplitude. Khi chúng ta trong cái múa giật này thì có một cái thể nó gọi là thể cực điểm của múa giật, thì nó gọi là múa vung. Các bạn biết rồi là cái vận động rất là đột ngột, biên độ rất cao, và nhưng mà thường là nó ốc chi, như là cô vừa là cô làm rất giỏi về bắt chước là không được. Donc voilà un patient, oui, qui a des mouvements choréiques un peu généralisés au niveau des pieds. Vous voyez, hop, il a passé la main dans les pieds. Bệnh nhân đưa tay lên vuốt tóc, nhưng mà thực ra là sau một cái múa giật. On en a au niveau des pieds, on a vu qu'il en a un petit peu au niveau du visage. Voilà, donc je vais vous en montrer notre après. Oui, vous voyez là, surtout au niveau des pieds, du tronc. Chân rồi là ở tay này, thân là một ít ở mặt nữa. C'est notre patiente. Hein. Il y a des mouvements. Alors là, ça c'est quasiment un banisme. Đấy thì là một cái nhựa mồ vung, nó nhiều, nó nặng, như kiểu gần như là mồ vung nửa người. Alors sur le plan physiopathologique, on pense que les mouvements choréiques sont liés à une atteinte plutôt au niveau du striatum. Thì trên cái mặt sinh lý bệnh học thì chúng ta nghĩ rằng là những cái múa giật này là nó tổn thương của cái thể vân. Caudé, putamen. Và trong thể vân thì chúng ta biết rồi là chúng ta sẽ có cái nhân béo sẫm và nhân cầu nhạt. Không, sao? Và không trong thể vân là có nhân béo sẫm và cái đầu của nhân đuôi. Ou bien des fibres qui amènent ou qui repartent du striatum. Donc ça peut être, la lésion peut être localisée là, ou bien sur des régions qui diffusent, enfin qui ont des voies qui vont vers le striatum. Hoặc là bị khu trú ở cái thể vân này, hoặc là có những cái đường dẫn truyền thần kinh nó chạy vào cái nhân này, hoặc là những đường nó chạy ra. Et pour l'hémivalisme, autrefois on disait que c'était essentiellement des lésions au niveau du noyau sous-thalamique, mais maintenant on sait que ça peut être également des lésions au niveau du striatum. Thế với cái múa vung thì ngày xưa chúng ta nói là chủ yếu là cái nhân dưới đồi thị, nhưng mà bây giờ chúng ta biết rằng là cũng có thể liên quan đến cái thể vân này. Alors, quelles sont les causes de chorée? C'est comme toujours en neurologie. Il y a des causes véhiculaires, parmi les causes acquises, vasculaires, auto-immunes, métaboliques, infectieuses, iatrogènes, et il y a des causes héréditaires. Thì với các trong các nguyên nhân thì như tất cả các
bệnh tuyến thần kinh thì chúng ta phải nghĩ đến là mạch máu có những chuyển hóa nhiễm trùng thuốc, và ngoài ra thì bên cạnh có nguyên nhân di truyền. Donc la première cause à laquelle il faut penser, c'est les causes iatrogènes, les causes médicamenteuses. Cái đầu tiên là chúng ta phải ngoại trừ những nguyên nhân do thuốc. Et il y a un certain nombre de médicaments, ne serait-ce que les antiparkinsoniens, je vous l'ai montré hier, qui peuvent donner des mouvements choréiques. Et il y a également d'autres catégories de patients, de médicaments, des antiépileptiques, des inhibiteurs calciques, toute une série de médicaments, et les neuroleptiques. Même si les neuroleptiques c'est un traitement de la chorée, les patients qui prennent de manière chronique un traitement par neuroleptique peuvent développer des mouvements choréiques. Thì các bạn thấy là trong viên thuốc thì nó có rất là nhiều loại thuốc như thế này. Thì hôm qua cái thuốc mà chống Parkinson nó gây ra múa giật chúng ta biết rồi. Ngoài ra có những loại thuốc khác kể đây, và trong những thứ thuốc mà an thần kinh, chúng biết là đây là cái thuốc để mà điều trị múa giật, nhưng mà khi với bệnh nhân mà bị mãn tính mà dùng lâu năm quá thì nó cũng là một cái nguyên nhân gây ra múa giật. Donc ça, c'est un patient qui est déjà montré hier, qui a des mouvements choréiques qui sont liés au traitement par les dopamines. Thế nhưng hôm nay chúng ta xem rồi các bạn, nó là biến chứng của thuốc dopamine. Alors, ça c'était les causes iatrogènes. Il y a des causes structurelles, c'est-à-dire avec une lésion au niveau des noyaux gris centraux, notamment, par exemple, au niveau du striatum. Thì là các nguyên nhân bên cạnh nguyên do thuốc thì chúng ta có nguyên do tổn thương cấu trúc, và đặc biệt là cái tổn thương mà nó đi vào cái thể vân. Donc si on a une tumeur ou un accès qui est localisé à cet endroit-là, si on a une plaque de sclérose en plaques, đấy, ví dụ như u áp xe hoặc là sơ tử giác mà nó rơi vào cái khu trú vào cái thể vân. Si on a une lésion vasculaire au niveau du striatum, que ce soit un accident vasculaire cérébral ou une complication d'une circulation extracorporelle, chez par exemple les enfants qui ont été opérés du cœur. Cái múa giật giống như mạch máu, như là đột quỵ hoặc những chứng tuần hoàn ngoài cơ thể, ví dụ như trẻ em thì mà có thể bị mổ tim. Et là c'est pareil, il peut y avoir, comme pour la dystonie, quelquefois c'est à la phase aiguë, et ça peut être également après un intervalle libre. Các bạn lưu ý cái nguyên nhân mạch máu này, tức là nó có thể bị một cách cấp tính, nhưng nó có thể bị một cách sau một cái khoảng thời gian vài tuần sau thì nó mới xuất hiện. Et quelquefois on voit aussi des chorées, ou des hémichorées en particulier, chez des patients qui ont des troubles de la crase, avec une augmentation de la viscosité sanguine, qui fait que, c'est le mécanisme que l'on pense, qu'il y a un mécanisme ischémique au niveau du striatum, du fait de la perte de viscosité du sang. Et c'est notamment les personnes qui ont une polycythémie, où il y a une anomalie génétique, qui est une mutation JAK2, qui peut donner une modification de la viscosité qui favorise des manifestations ischémiques. Thế thì chúng ta cũng thấy có những rối loạn mà trong máu ấy, thì nó có thể thay đổi cái độ đậm đặc của máu, và nó gây những tổn thương gọi là cái tổn thương nhồi máu nhỏ trong thể vân, thì là nó có thể gây ra cái múa giật. Và múa giật thì nó có đặc điểm mà thường là nổi người, và có những cái đột biến đặc biệt nó gây ra cái thay đổi sự tính đậm đặc của máu. Donc ça c'est par exemple une patiente qui a une lésion au niveau du striatum. Nhân này có tổn thương thể vân. Je crois qu'elle avait fait un AVC. Nhân có tổn thương thể Et vân vous do đột voyez quỵ. qu'elle a ces mouvements choréiques distaux du membre supérieur droit. Nên có cái múa giật khá kín đáo ở bên tay phải. Ça c'est quelque chose. Restez un petit peu debout. Dites-moi combien ça fait, ça on le fait ça.
vous voyez maintenant, on commence à voir les mouvements, Các bạn nhìn cái tay phải nhé. les mouvements choréiques. Et c'est un patient qui a une sténose de l'artère carotide. Et c'est ce qu'on appelle, ce que le patient a, un limb shaking, c'est-à-dire limb shaking. Et c'est une chorée réversible qui ne survient que quand il se met en position debout, parce qu'il y a une hypoxémie qui est plus importante quand il est en position debout. Et chez un patient qui a comme ça des mouvements anormaux choréiques, paroxystiques, qui sont plutôt déclenchés par certaines positions, notamment la position debout, eh bien ça peut être lié à une ischémie transitoire en relation avec une sténose carotidienne. Thì các bạn biết là cái dấu hiệu lắc chân hoặc là nó hội chứng lắc chân cũng được. Ở tiếng Anh nó gọi là limb shaking, nó rất là hay dùng cái từ này. Các bệnh nhân mà bị hẹp động mạch cảnh ngoài á, cái động mạch cảnh ngoài sọ thì là khi mà bệnh nhân đứng cái tư, nhất là khi mà đứng tư thế lâu ấy, thì là nó sẽ giảm lưu lượng máu, giảm oxy trong máu và nó gây ra cái hiện tượng như là một cái thiếu máu thoảng qua. Thì lúc đấy bệnh nhân mới xuất hiện ra cái bú giật, cho nên là đấy là cái dấu hiệu limb shaking là như vậy. Video bệnh nhân áo hồng lúc nãy khác với loạn chân ngực cơ, em thấy có tư thế bất thường. In video không thấy đâu. Cái này này không? Đâu có ngoài là gì vậy? Tức là em thấy nó phân biệt với loạn chân ngực cơ để gây ra cái tư thế bất thường này. Oui, en fait, c'est difficile pour faire la différence avec une dystonie, avec une anomalie posturale. C'est ces patients. Oui, je suis d'accord, c'est une dystonie mobile ou une chorée, c'est pas toujours facile de faire la différence. Mais oui, je suis d'accord avec elle, c'est pas toujours facile. Mais le raisonnement neurologique ne va pas être très différent dans un cas et dans l'autre finalement. Le choré, c'est sur un fond hypotonique. Oui, le choré, c'est sur un fond hypotonique. Dans la dystonie, il y a souvent une hypertonie liée à la contraction. Et une dystonie mobile par rapport à... Dystonie mobile est plus stéréotypée. La chorée, les mouvements sont un peu moins stéréotypés. Thì khi mà nhìn ngoài giống là hôm qua bạn nào bạn hỏi bạn Thủy, bác sĩ Thủy sao? Tức là khi mà nhìn xa này nhá, thì một cái loạn chân ngực cơ động rất giống như là một cái bú giật. Nhưng mà chúng ta có những cái vài những cái lý do để chúng ta có thể phân biệt. Thứ nhất là cái loạn chân những cái bú giật thì cũng là trên một cái nền giảm chân lực. Loạn chân lực cơ là theo định nghĩa là có các cơ đúng không ạ? Có các co cơ. Và hôm qua chúng ta nói rồi, cái bú giật là nó không định hình, và cái loạn chân ngực cơ mà nó động ấy, thì là thường nó rất định hình một cái hoạt động hay lặp đi lặp lại giống nhau. Xem lại bệnh nhân này. Cái vận động nó rất là et quand même un peu stéroïde. Pardon? Et un peu quand même un peu stéroïde. Oui, je sais, mais quand elle parle, c'est un petit peu plus diffus. Je suis d'accord. Nhưng mà bà đồng ý rằng là không phải lúc nào cũng dễ. Mais souvent, dans beaucoup de maladies, on peut avoir l'association de chorée et de dystonie. Donc, và trong những cái bệnh rối loạn vận động này rất là nhiều bệnh nó lại vừa phối hợp với hai cái này. Alors il y a une autre cause de chorée, mais pourquoi pas quelquefois de dystonie aussi, hein. C'est dans les suites d'une myélinolyse extrapontine. Thế thì có một cái nguyên nhân nữa của cái chorée mà chúng ta phải biết, nó là cái tiêu myelin ngoài cầu não. Vous connaissez la myélinolyse biết bệnh này đúng không? intra ou extrapontine? Lần trước là cái khóa đi lần trước là lên hội trần ở Singapore là tôi đúng trường hợp này luôn, hạ quá nhanh, hạ ra đi quá nhanh.
donc qui est souvent déclenché par des modifications de la natrémie, et tout ça, ils connaissent. D'accord. Donc, quand les lésions sont extrapontines, je le montrerai tout à l'heure sur une IRM, eh bien, il peut y avoir des troubles des mouvements anormaux, en particulier un tremblement, un syndrome parkinsonien ou une chorée, qui peuvent apparaître, en général pas immédiatement, mais dans les suites de 10 à 150 jours après le début du syndrome osmotique, c'est-à-dire des troubles métaboliques, hydroélectrolytiques, qui ont déclenché l'amyélolyse extrapontique. Như bạn thấy là cái này khi mà chúng ta có cái hội chứng mất myelin thẩm thấu ấy, thì là cái tiêu vị trong trường hợp có tiêu myelin mà ngoài cổ não thì chúng ta có thể gặp có nhiều triệu chứng ở trong đấy, có run, hội chứng Parkinson và ngố rộng, và đặc biệt là những cái triệu chứng này nó có thể xuất hiện rất là muộn, từ 10 đến 150 ngày sau, 150 ngày sau khi mà chúng ta hạ natri nó quá nhanh thì cái triệu chứng nó có thể có thể âm ỉ và nó phát triển ra rất là chậm. Et on peut voir alors des lésions en IRM cérébral, notamment sur les séquences T1, au niveau du cervelet, du putamen, du thalamus, quand il y a des lésions de ce type-là. Và trên cái cộng hưởng từ thì các bạn viết thêm vào nhé, là trên xung T1 thì chúng ta tìm dễ hơn các tổn thương của tiểu não này, nhân bèo sẫm, sửa chính tả nhân bèo sẫm, đồi thị và các vỏ não vùng dưới vỏ. Donc ça c'est par exemple une patiente de 74 ans. Je te laisse quitter le sujet. Chúng ta đọc cái ca lâm sàng bệnh nhân 74 tuổi đấy và hiện do suy nhược cơ thể và buồn ngủ ngày, natri thì máu thì thấp, 97 mg trên lít. 4 ngày sau khi nâng natri lên thì bệnh nhân nói khó, liệt nhẹ tứ chi, rối loạn ý thức, cộng hưởng từ tiêu myelin trung tâm cầu não và tiêu myelin ngoài cầu não. Tiến triển thuận lợi, 6 tháng sau thì bệnh nhân có múa giật toàn thể, tiến triển khá lên khi điều trị an thần kinh. Donc, elle a eu une myélinolyse intra- et extrapontique. Elle a évolué favorablement et à distance, elle a développé une chorée. Et on voit sur l'IRM là, un hypersignal au niveau du putamen sur les séquences T1 qui explique cette chorée. Thế thì các bạn thấy rằng bệnh nhân 6 tháng sau bị nhá, 6 tháng sau khi mà chúng ta sửa cái natri nó nhanh quá, và trên tổng hợp từ T1 thì chúng ta có cái tăng tín hiệu của cái nhân bèo sẫm. Donc ça peut survenir très à distance de la souffrance qu'il y a eu au niveau des noyaux gris centraux. Đấy, cho nên cái tổn thương trong cái nhân xám trung ương là nó có thể xuất hiện rất là muộn, và triệu chứng nó xuất hiện muộn. Il peut y avoir d'autres causes métaboliques qui sont listées sur cette diapositive et que je vais illustrer. Các nguyên nhân chuyển hóa khác nó rất là nhiều như các bạn thấy. Donc ça c'est une patiente qui a développé depuis quelques jours une hémichorée. Bệnh nhân này thì từ vài ngày thôi là bị một cái múa giật On nửa est người. d'accord, hémichorée. Này bạn có đồng ý không? Et donc en fait c'est une patiente qui est diabétique et qui a une hyperglycémie sans cétose que apparemment vous connaissez déjà très bien. Là câu hỏi của bạn Toàn đấy, tức là múa giật nửa người và đái tháo đường. Et vous savez, donc ça c'est une hyperglycémie sans cétose, avec une hémichorée gauche. Comment est-ce qu'on a des anomalies à l'imagerie dans ces hémichorées, dans ces hyperglycémies sans cétose? Câu hỏi bạn Toàn là trong trường hợp này có tướng thấy gì? Có trên lâm sàng em gặp thì phần đa thì không có tổn thương tim, Không tổn thương. nhưng mà một số bệnh nhân thì có tổn thương ở bèo nhẵn và cầu sợm hai bên.
Thì những trường hợp đấy điều trị một thời gian kiểm soát khoảng 1 tuần sau thì khi tổn thương đấy mất ở trên cụm từ. Thì Donc, il y a des cas où il n'a pas de lésion, d'autres dans le striatum, et après le traitement, la lésion disparaît. Je m'en vais alors. Nhưng mà bà bỏ đi, bà không đi dạy nữa, tại vì bà biết hết rồi. Sur quelle séquence on voit les Xung anomalies? nào thì em thấy, xung nào thì em thấy. Chắc không nhớ nữa. trước giờ thấy chỉ thấy đến kết lớp thôi, chụp kết lớp xong nó tăng tỷ trọng, sau đấy chụp cổng từ lên thì toàn bộ không thấy tổn thương. En fait, c'est parce qu'IRM ici on ne peut pas faire tout le temps, parce que sur le scanner qu'on voit. On peut voir sur le scanner, c'est vrai. Oui. Donc, alors, l'hyperglycémie sans cétose, donc il y a ça se définit par une triade, une chorée ou un balisme, aigu ou subaigu, le plus souvent unilatéral. Thế đây các bạn là cái tăng đường huyết mà không cetone nó gây ra cái tăng trứng này, muốn giật, muốn cung thường một bên. Des anomalies au niveau du striatum et une hyperglycémie sans cétose. Bất thường hình ảnh cộng hưởng từ trên thể vân, và khi chúng ta tăng đường huyết là có tăng đường huyết không cetone. Ça survient plutôt chez le sujet un peu plus âgé et plutôt dans le diabète de type 2 que dans le diabète de type 1. Thường là bệnh nhân là lớn tuổi và thường là diabète type 2. Donc c'est rare que ça révèle le diabète, en général le diabète est déjà connu. Thường là bệnh nhân là đái đường rất là lâu rồi mà chúng ta biết là bệnh nhân đái đường, chứ không phải vì cái này mà chúng ta phát hiện ra là bệnh nhân bị đái đường. Et le traitement c'est la correction de l'hyperglycémie, mais si les mouvements anormaux sont invalidants, on peut donner un traitement symptomatique des mouvements anormaux. Donc la tétrabénazine, vous ne l'avez pas, mais ça peut être des neuroleptiques, de l'aldol ou d'autres neuroleptiques, le temps que les choses s'améliorent. Cái điều trị thì tất nhiên là cho phải điều trị nguyên nhân rồi, nhưng mà khi mà cái triệu chứng nó quá là phiền não của bệnh nhân thì cái tétrabénazine này chúng ta không có, thì chúng ta có thể cho một chút thuốc an thần, andon Ou un autre neuroleptique. hoặc là một an thần khác. Donc ça, c'est des images que l'on peut voir. Alors c'est vrai qu'on peut voir sur le scanner déjà cette image qui va disparaître secondairement. Mais on le voit aussi sur l'IRM, sur les séquences T1 notamment. Các bạn thấy là tổn thương chúng ta có thể Un nhìn thấy, hypersignal en T1. chúng ta có thể nhìn thấy trên chụp cắt lớp, nhưng mà chúng ta cũng có thể nhìn thấy trên cộng hưởng từ, nhưng mà cộng hưởng từ cô nhấn mạnh là trên xung T1 thì chúng ta mới nhìn thấy nó là cái tăng tín hiệu. Et ces anomalies vont régresser. Alors c'est vrai que l'hyperglycémie sans cétose est décrite beaucoup plus souvent au Japon qu'en Europe, et donc peut-être en Asie c'est plus fréquent qu'en Europe. Vous en voyez beaucoup? Các bạn có gặp nhiều không? Tại vì là hay gặp bên Nhật á, thì em nhớ chứ còn bên châu thì nó hiếm lắm, thì các bạn có Việt Nam có gặp nhiều. Qui en a déjà vu? Múa vườn người tăng đường huyết này thì gặp nhiều, nhưng mà cái mà có tổn thương trên phim tăng tỷ trọng trên phim thì rất ít gặp. Clinique thì il y en a pas mal, mais pour avoir des lésions, mais c'est rare. Oui, c'est ça. Mais qui en a déjà vu? Câu hỏi là bạn nào đã gặp những ngay này rồi thì giơ tay. Số nào cũng giờ đấy. Alors, autre cause éventuelle de Corée, c'est l'hyperthyroïdie. Một cái nguyên nhân nữa là tăng cường giáp. Donc il faut toujours doser la thyroïde chez quelqu'un qui présente une Corée d'installation récente. Ça, c'est un homme de 50 ans qui, depuis 2 semaines, a vu apparaître des mouvements anormaux choréiques, vous voyez, assez importants. Bệnh nhân mà cường giáp mà bị muốn giật đây 2 tuần nay, nên luôn luôn phải thử hormone cường giáp. Et en fait, il avait une hyperthyroïdie et les mouvements anormaux se sont améliorés avec. Và khi chúng ta điều trị cường giáp thì nó cải thiện cái vận động bất thường cho bệnh nhân. Voilà, donc c'est pour rappeler que c'est important devant
une corée d'installation récente de doser les hormones thyroïdiennes pour éliminer une hyperthyroïdie. Et là, c'est une patiente qui avait une hypothyroïdie et à qui on a donné des hormones thyroïdiennes pour corriger l'hypothyroïdie, mais elle est un peu trop dosée en hormones thyroïdiennes, donc elle a développé là, des mouvements choréiques de l'hémicorps droit, parce qu'elle est surdosée en hormones thyroïdiennes de remplacement, et donc il va falloir lui diminuer ses hormones thyroïdiennes. Et pourquoi c'est d'un côté? Pardon? Pourquoi c'est d'un côté? Ah ben ça je sais pas. Pourquoi c'est d'un côté dans l'hyperglycémie sans cétone? Je sais pas. Bệnh nhân này là bệnh nhân bị suy giáp và bác sĩ điều trị bằng hormone trong nhiều quá, là bệnh nhân cũng nhưng mà mình có hỏi cô giáo sư là tại sao lại bị nửa người ấy, thì cũng không biết, tại vì là thường là những cái nguyên nhân như này mình không giải thích là tại sao nó chỉ nửa người thôi. Donc, hormones thyroïdiennes, il faut y penser. Bon, ça c'est un cas un peu particulier. C'est un homme de 60 ans qui signale l'apparition de mouvements anormaux hémicorporels prolongés plusieurs heures, et il a eu ça plusieurs fois depuis quelques mois. Bệnh nhân 60 tuổi này bị những cái đợt mà vận động bất thường một nửa người kéo dài hàng giờ, và có thể là có những khoảng cách tới vài tháng mà giữa đợt là không bị, và bệnh nhân đã bị nhiều cơn như này rồi. Cả hai nửa người, tại vì là nó có cái chữ S đây này, tức là cả hai nửa người trong này một nửa người, cả hai nửa người các bạn nhé, nhưng mà tại vì nó có chữ S. Et en fait, on s'est aperçu que ce patient, le diagnostic a été un peu difficile, qu'il avait une glycémie un peu basse quand il avait ces événements. Donc, il a donc, des dyskinésies paroxystiques, plutôt choréiques, un peu dystoniques. Et on a découvert une glycémie basse et on a recherché chez ce patient un insulinome, et il avait un insulinome qui donnait des accès d'hypoglycémie, et pendant ces accès d'hypoglycémie, il avait ces mouvements anormaux paroxystiques. Thì trên cái bệnh nhân này là khi mà làm xét nghiệm thì mới đầu nó cũng không biết tại sao là xét nghiệm cái đường huyết thấp. Đường huyết thấp thì tìm ra là có cái u nó sinh insulin, thì mỗi lần nó insulin tăng lên nhiều thì bệnh nhân hạ đường huyết và bị cái cơn như thế này. Donc une hyperglycémie sans cétose peut donner une hémicorée, mais des hypoglycémies peuvent également donner des mouvements anormaux qui sont améliorés par la correction de la glycémie. Khi các bạn thấy là đường huyết cao quá hoặc đường thấp quá đều có thể gây lên bú giật, nhưng mà chúng ta điều chỉnh hai trường hợp đấy thì nó có thể chữa được cho bệnh nhân. Alors, dans l'insuffisance hépatique, on peut également avoir des mouvements anormaux avec à l'IRM des hypersignaux en T1. Donc, la plupart du temps, dans les tableaux de dégénérescence hépatolenticulaire ou dans les insuffisances hépatiques, on n'a pas de mouvements anormaux, mais exceptionnellement, ça peut arriver. Thì trong cái bệnh cảnh suy gan, bệnh cảnh thoái hóa gan đậu thì là cái bú giật đấy là nó cực kỳ hiếm, nhưng là có thể có. Và một lần nữa nhé, cái bất thường là chúng ta làm T1 của một cái T1 thì et puis donc alors hypoglycémie, hyperglycémie sans cétose, hyperthyroïdie, mais on peut dégénérescence hépatolenticulaire, on peut également avoir des mouvements anormaux, notamment paroxystiques, dans les hypocalcémies ou dans les hypoparathyroïdies. Các bạn thấy là bây giờ nó sẽ liên quan đến chuyển hóa canxi đấy. Je crois alors dans les causes toxiques, c'est un peu toujours les mêmes causes que pour les dystonies. Dans les suites d'une intoxication au CO,
dans une intoxication au mercure, au manganèse ou à d'autres toxiques, on peut avoir des lésions au niveau des noyaux gris centraux qui peuvent se manifester parfois par une dystonie, parfois par une chorée. Thế thì các nguyên nhân nhiễm độc của nó thì nó rất là giống như cái nguyên nhân nhiễm độc của loạn trương lực cơ lúc nãy, và nó có thể gây ra cái tổn thương trong nhân sán trung ương và sẽ gây ra cái mô dập. Et bien sûr, il y a des chorées auto-immunes, donc il y a un certain nombre de causes, de mécanismes auto-humains qui peuvent se révéler par des mouvements anormaux, et les chorées en particulier. Các nguyên nhân tự miễn nó có thể gây ra các vận động bất thường và trong đó có mô dập. Alors, le lupus, donc là, je ne rentre pas trop dans les détails, mais le lupus érythémateux disséminé peut se compliquer d'hémichorée, de chorée, et quelquefois, une hémichorée peut révéler, chez un sujet jeune, un lupus érythémateux disséminé. Thế thì chúng ta thấy là lupus ban đỏ giải rác nó có thể gây ra mô dập, nhưng mà đặc biệt là cho một người trẻ mà tự nhiên có mô dập thì cũng có những trường hợp mà nhờ với triệu chứng mô dập đấy chúng ta phát hiện rằng là bệnh nhân có bệnh lupus. Et souvent, ça peut être associé à un syndrome des antiphospholipides. Và nó rất hay kết hợp với hội chứng kháng phospholipid. À l'imagerie, quelquefois on ne voit rien, quelquefois on voit des anomalies aspécifiques, et quelquefois on peut voir une anomalie au niveau du striatum. Cộng hưởng trên cộng hưởng từ thì nó rất là không khẳng định, có khi nó bình thường, có khi bất thường, nó không đặc hiệu, nhưng mà đôi khi chúng cũng có thể tìm thấy những bất thường thể vân. Et le traitement, ça va être un traitement symptomatique de la chorée, avec par exemple des neuroleptiques de manière transitoire, et parallèlement le traitement du lupus érythémateux disséminé. Và cái điều trị thì nếu mà cái mô dập nó gây phiền hà cho bệnh nhân quá thì chúng ta có thể cho thuốc an thần kinh, còn chủ yếu là điều trị cái lupus. Et là, c'est une patiente qui avait un lupus qui était connu et qui s'est présentée à l'hôpital pour ces mouvements anormaux là, de l'hémichore droit qui correspondent à une hémichorée. Đây là bệnh nhân bị mô dập nửa người và có lupus. Donc chez un sujet jeune qui a une hémichorée, très souvent, moi plusieurs fois j'ai vu ça, ça a révélé un lupus. Le lupus était connu, mais souvent ça peut révéler un lupus. Theo kinh nghiệm của giáo sư đã gặp vài bệnh nhân thế rồi, tức là trẻ mô dập nửa người và sau đó thì là làm di long là thành có lupus. Et il y a d'autres chorées il y a d'autres chorées auto-immunes, notamment paranéoplasiques, donc avec des anticorps anti-HU dans les cancers pulmonaires à prix de cellules. Những cái nguyên nhân của mô dập cận ung thư thì có thể kết hợp với cả cái kháng thể kháng HU hoặc là rất là gặp hay trong cái bệnh ung thư phổi, phân biệt hóa tế bào nhỏ. Cái này đã biết rồi đúng không ạ? Ou dans les encéphalopathies à anti-récepteurs anti-NMDA, enfin anti-récepteurs NMDA. Và viêm não kháng cụ thể NMDA. Donc je vous ai déjà montré cette vidéo. Il y a bien sûr des causes infectieuses ou post-infectieuses. La chorée de Sydenham, on a beaucoup chez vous. Cái mô dập của Sydenham này bây giờ Việt Nam còn nó, ngày xưa mình đi học y thì nhiều lắm. Moi, à mon temps, on fait ici. Oui. Vous n'en avez jamais vu? Et là, les jeunes. Non. Vous savez ce que c'est la chorée de Sydenham? Các bạn biết cái bệnh này đúng không? Có biết không? Cái bệnh này cực kỳ là từ ngày xưa đã học mà. C'est les chorées post-streptococciques
c'est des gens qui ont fait une angine à streptocoque, mais qui n'ont pas eu d'antibiotiques et qui peuvent fabriquer des anticorps dirigés contre, pour se protéger du streptocoque et qui en fait sont des anticorps qui vont reconnaître le striatum et être à l'origine d'une chorée. Thì nếu mà bạn là không biết thì nên biết, bởi vì cái này nó thì là hay gặp là những cái đứa, thường là những đứa trẻ nó bị viêm họng liên cầu, thế xong rồi đó là nó sản xuất ra kháng thể chống liên cầu. Khi chúng ta không điều trị kháng sinh ấy thì là bệnh nhân có kháng thể, mà kháng thể nó lại rất là chống cái thể vân, cho nên là bệnh nhân sẽ bị bú giật, nó gọi là bú giật Sydenham, là rất nổi tiếng. Ngày xưa là đi học là Parce que tout le monde est traité par antibiotiques maintenant. Bởi vì có thể bây giờ cái thế hệ các bạn là dùng kháng sinh nhiều, cái thế hệ của mình ngày xưa là không có nhiều. Xong rồi chạy vào tim nữa, tim vào khớp. Hả? Giờ hiểu. Parce qu'il y a des complications aussi cardiaques, artérielles, mais là c'est plus, on ne voit plus. On ne voit plus du tout. On est couvert des antibiotiques, même peut-être un peu trop. Bon, il peut y avoir alors aussi des complications du VIH, notamment s'il y a une toxoplasmose avec une lésion au niveau du striatum. Nhiễm HIV với cả kèm theo nhiễm toxoplasmose thì nó tổn thương vào xe con. Tôi nói là không gặp thôi nhưng mà phải đi vào, bởi vì là ở nông thôn những thứ phải biết cái bệnh này. Et puis moi j'ai vu quelquefois les maladies Creutzfeldt-Jacob qui ont commencé ou dans lesquelles il y a pu y avoir également des mouvements choréiques. Là, c'est une patiente qui a développé une maladie de Creutzfeldt-Jacob et vous voyez qu'elle a des mouvements anormaux de l'hémicorps droit, apparus depuis quelques jours. Nhân là trông rất là buồn đúng không? Trẻ tuổi là đã bị Creutzfeldt-Jacob rồi và bắt đầu bằng một cái máy dập. Voilà, donc ça c'était pour les causes acquises et il y a également des causes génétiques. Donc est-ce que vous voulez faire une pause ou Il est 10 giờ et quart. oui, on fait une petite Chúng pause. ta nghỉ 10 phút nhé.